chưa được ăn. Xin chào mọi người, mọi người đã ăn tối chưa? Trời ơi, trong lúc chờ đợi em trai mình đến vẫn chưa. Cho mình thành công chúa chị ạ. Không có ai làm cho mình bị được thành công chúa thì mình tự tạo cho mình thành công chúa. Ok em Lương Mạnh Cường nhá. Hôm nay là tự đi ăn thôi nhưng mà vẫn phải xinh đẹp lồng lộn. Sinh nhật chị thì ung lụa được rồi. Bây giờ chị chưa đi được. Sinh nhật chị chắc là đi được rồi đúng không? Em đang đợi thằng Tu đến rồi mới ăn. Mãi là chưa đến. Hôm nay có ba chị em đi ăn với nhau thôi mà, không có ai hết. Mà đợi nó đến chưa phải là đâu. Nên đang ngồi livestream một chút. Chúc mừng sinh nhật em ạ. Có ai mà đi vào quán ăn rồi xong vẫn đứng ngồi thế này không mà chờ đó. Hẹn mọi người đến muộn quá. Trời ơi, nói cũ 7 giờ đã nói trước rồi. Cao su quá trời. Thực ra là hôm nay nếu như mà không có váy công chúa thì sẽ không ăn mặc theo phong cách này đâu. Thank you.
Xin chào mọi người. À, đóng cho thằng cuối nữa. Mày còn chưa điện cả. Kiểu nha hàng xá quá đó. Mới đắng đời đưa hàng điện đã đắng. Tại vì là bộ ăn trượt cũng được đúng không? Em nên quyết định sao? Mặt em mới nhẵn bóng như vậy sao? Ừ, ảnh đường xa lắm, từng đến Long Biên đây. Xong rồi là đi qua đây buổi sáng, chắc là tóc luôn. Tóc khi mối chẳng xoắn, hôm nay có lắm xoắn tới một tí. Xin lỗi Hà Xuân Mi, cảm ơn Hà Xuân Mi đã thả tim. Mấy con người cao su này hu hu. Đến đâu rồi anh ơi? Em cảm ơn anh Đoàn Đức Nguyễn nha. Nguyễn Hoàng của em. Anh cho em làm công chúa thì cũng được, chứ nữ hoàng thì hơi dài nha. Bắt được chưa? Bắt được wifi chưa? Đây nè. Em tắt chiếc. Thôi mọi người không xem nữa rồi, mình chẳng tắt. Tắt là đi lấy đồ ăn đem mọi người ạ. Không bị đói lắm mọi người ơi.
Hello Linh Zin. Xin chào Linh Zin. Tớ cảm ơn Vũ Thi nha. Xin chào Tuyết Ngô. Chào Tuyết Ngô, đây là bạn Hồng Nhung của Tuyết Ngô. Hello. Mỗi hai chị em đi ăn à? Không anh ạ, có ba chị em, cả thằng cu nữa nhưng mà nó chưa sang đến nơi. Hôm nay chỉ có ba chị em đi ăn thôi anh ạ. Không có ai khác. Sinh nhật của những người già neo đơn. Không một ai, không một ai khác trên đời. Ôi chúc mừng sinh nhật chị Thùy. Cảm ơn em Tuyết Ngô nha. Tớ cảm ơn bạn yêu Đào Mỹ Linh. Lấy đồ ăn đêm của người ạ.